xin chào cả nhà nha. Bữa nay có một thao rau muống luôn nè. Rau muống này rau muống đồng á. Nay mẹ bà làm dưa chua nha cả nhà. Rau muống đồng, rau muống đen nè. Non xèo luôn á. Non lắm luôn nè. Bây giờ mẹ cắt ra nhỏ nhỏ nha. Cắt ra khúc khúc á để lát nữa là mình làm nha. Này làm rồi mình mấy tiếng mình ăn được hay là sao? Hay là chừng nào ăn? Dớt đường vậy tiếng nào. Để mơi ăn thì nó ngon. Này được rau muống già ngon. Trời thôi kìa. Nó cứng, nó giòn. Dạ, dây nhách sao ăn. Ta nó không xèo gì mới ngon. Non nữa, nữa không? Bẻ nó cục cục cục. Bây giờ mẹ bá nấu nước giấm nha cả nhà. Bỏ đường vô. Này có nhiêu giấm mẹ? Có hơn nửa lít giấm nữa nha cả nhà. Một chén đường nha. Mình nấu nước giấm cho nó sôi ăn lát rồi mình tắt nha cả nhà, cho nó tan đường ra hết rồi mình tắt nha. Cái nồi bên đây thì mình bắt nước mình trụng rau nha cả nhà. Mình bắt miếng nước sôi lên mình trụng mấy rau muống nha. Này mình lột ít tỏi nữa nha cả nhà. Cho tỏi ớt vô thêm cho nó thơm cho nó ngon nha. Giờ nước sôi mình cho rau muống vô mình luộc nha. Mình trụng sơ sơ ra mình vớt ra. Mình cho qua cái thau nước đá nha cả nhà. Mũi cắn nó kêu. Ai đâu? Trước đó. Lú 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 đọt rồi. Sáng mà kêu nói rồi. Có giấm. Đây cái dĩa tỏi với ớt này cả nhà. Sắc ra một ít thôi, còn này để nguyên trái nha, chứ để nhiều quá cái nó cay. Này rau muống này mình vớt ra xong rồi nè, mình ngâm nước đá xong mình vớt cho để cho nó ráo rồi nè. Bây giờ mẹ cho nước giấm vô nha. Cho tỏi với ớt vô luôn. Vài tiếng đồng hồ sau thì ăn được thôi. Rồi. Để đây mình ngâm đây đi. Đây là cái thau muống, rau muống mình ngâm nãy giờ cũng được mấy tiếng đồng hồ nè cả nhà. Nó thấm rồi đó, nhưng mà để ngày mai ngày mốt ăn nó mới ngon. Giờ ăn cũng được rồi. Đây, và bây giờ cái dĩa rau muống ngâm chua ngọt của mình cũng đã xong rồi nè. Nó chua chua ngọt ngọt ngon lắm luôn á.
Thì bây giờ em cũng xin phép kết thúc video tại đây nha. Cảm ơn tất cả các anh chị em đã dành ít thời gian để xem video nha. Và hẹn gặp lại tất cả các anh chị em trong video tiếp theo. Bye bye.